Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi thiêu đốt thần thức để tạo ra hồn linh tuyết đế thì Y Lai Khắc Tư cũng hóa thành tro bụi. Những tưởng lần này sẽ thật sự biến mất thì Y đã được Đường Tam và Tiểu Vũ ra tay cứu giúp. Trong nguyên tắc, khi Hoắc Vũ Hạo trở thành thần thì thần giới đã xảy ra bạo loạn. Hơn nữa, thần vị của hắn cũng không cao cho nên bản thân không có đủ thời gian và khả năng hồi sinh cho sư phụ của mình. Điều này khiến rất nhiều anti-fan chỉ trích Hoắc Vũ Hạo là một kẻ vô ơn. Tuy nhiên, sau khi chuyển thể thì phía nhà sản xuất đã quyết định thêm vào chi tiết Đường Tam và Tiểu Vũ đã giúp Y Lai Khắc Tư hồi sinh. Sự thay đổi này là vô cùng hợp lý đúng không các bạn? Quay trở lại với nội dung tiếp theo của tập 61, Tuyết Đế đã phá vỡ phôi thai và xuất hiện với bộ dạng vô cùng đáng yêu mà ôm chầm lấy Hoắc Vũ Hạo. Không chỉ vậy, nó còn kiên quyết gọi hắn là cha. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo xì keo cứng ngắc, còn hai vị tông chủ chứng kiến một màn này cũng dở khóc dở cười. Có điều, ai nấy đều bị vẻ ngoài xinh đẹp của hồn linh này làm cho tan chảy. Tuy nhiên, một sự cố ngoài ý muốn đã xảy ra khi Tuyết Nữ nhìn thấy Thái Thản thì lập tức phát động bạo phong tuyết, đóng băng nửa người vị cường giả này. Đồng thời, nàng cũng làm cho khu vực xung quanh mau chóng giảm xuống hơn 50 độ. Cũng may, Hoắc Vũ Hạo nhanh tay giữ lấy nàng lui lại. Hắn không phải sợ Tuyết Nữ gây thương tích cho Thái Thản, vì khi nàng ra tay, bản thân hắn nhận thấy rõ năng lực của nàng có quan hệ mật thiết với mình. Nói cách khác, bất kể nàng dùng năng lực gì cũng không vượt qua tu vi cấp 50 của hắn. Quả nhiên, Hoắc Vũ Hạo vừa giữ Tuyết Nữ lui lại, Thái Thản ngay lập tức dậy ra, vẻ mặt ông dở khóc dở cười, nhìn bé con đang lừa mình. Thấy vậy, Ngưu Thiên cười lớn nói: "Bộ dạng xấu xí của ngươi thật sự dọa con bé sợ rồi." Thái Thản có chút bất mãn, nhưng đối mặt bố cô bé đáng yêu như thế, ông còn làm gì được đây? Đánh không xong, trừng phạt không được, mà mắng cũng chẳng ổn. Đúng lúc này, cô bé nói cho Vũ Hạo biết, hiện tại không có chỗ cho hồn hoàn của mình, nếu không đủ vị trí thì năng lượng của cô sẽ không ngừng tiêu hao và cần dựa vào lực lượng của hắn mới duy trì ổn định và tăng trưởng được. Vũ hồn thứ nhất của Hoắc Vũ Hạo quả thật đã không còn đủ chỗ cho Tuyết Đế, nhưng vũ hồn thứ hai thuộc về băng đế thì còn trống rất nhiều. Hơn nữa, hắn tin băng đế sẽ không bài xích năng lượng của Tuyết Đế. Chẳng mấy chốc, Tuyết Nữ đã hóa thành hồn hoàn của Hoắc Vũ Hạo. Hơn nữa, làm cho hắn thất kinh chính là nàng vậy mà chiếm cứ tới 4 vị trí trong vũ hồn thứ hai, nhưng lại không cho hắn một cái hồn kỹ nào để dùng. Khoảnh khắc này đây, một đỏ 4 cam vây quanh cơ thể Hoắc Vũ Hạo, võ hồn băng bích đế hoàng hạt vốn cuồng dã hoang dại đã biến mất, chỉ còn lại khí tức cao quý, thanh nhã, khiến người khác khó cảm nhận được một sự khác thường nào. Hoắc Vũ Hạo cũng không rõ bản thân đã mạnh lên đến mức độ nào, nhưng hai vị tông chủ trước mặt hắn thì lại cảm nhận khác. Với tu vi của họ, cả hai đều thấy rõ một tia nguy hiểm mà vốn trước đó không hề có. Sau quá trình này, thấy Tuyết Nữ lại chui ra ngoài khiến hai vị tông chủ nhất thời kinh ngạc. Hoắc Vũ Hạo lập tức giải thích rằng cô bé không phải hóa thành hồn hoàn mà là chiếm đất làm nữ vương trên người hắn. 4 hồn hoàn đó là địa bàn để lưu trữ và củng cố lực lượng của nàng. Hai vị tông chủ đều là những cường giả mạnh nhất đương thời. Nghe hắn nói vậy còn có thể không hiểu sao. Như vậy, có nàng tồn tại tương đương với hai người độc lập cùng lúc chiến đấu. Không chỉ thế, sau khi cẩn thận xem xét thân thể Hoắc Vũ Hạo thì Ngưu Thiên cũng quả quyết lên tiếng: "Cường độ thân thể của ngươi đã tiếp cận cảnh giới võ hồn chân thân. Ta hiện có thể khẳng định với quá trình tu luyện của ngươi bây giờ thì không quá 30 tuổi, võ hồn cực hạn cũng không thể ngăn ngươi đột phá cảnh giới hồn thánh. Mà tới lúc đó, võ hồn song sinh, võ hồn cực hạn đều toàn diện bùng nổ năng lực. Nhiều nhất là 40 tuổi, ngươi sẽ đủ sức trở thành cường giả phong hào đấu la." Hoắc Vũ Hạo không ngờ Ngưu Thúc Thúc lại đánh giá cao mình như vậy. Tiếp theo, để test thử sức mạnh của hắn sau khi dung nhập với Tuyết Đế, thì Ngưu Thiên đã đề xuất để hắn solo với Thái Thản trong điều kiện vị tông chủ kia không thể vận dụng võ hồn mà dùng sức mạnh thuần túy của bản thân. Chiến đấu rất nhanh đã diễn ra, Hoắc Vũ Hạo dùng cách nào cũng không thể hạ gục được vị cường giả này, phải đến khi dùng sức mạnh của Tuyết Đế thì mới có thể cứu vãn được tình hình. Một mình Hoắc Vũ Hạo thì không thể, nhưng ngay khi Tuyết Đế vừa ra tay, nhiệt độ không khí giảm đi cấp tốc, nháy mắt hạ xuống âm 200 độ, phạm vi ảnh hưởng là toàn bộ đỉnh Hạo Thiên Phong. Đó chính là uy lực của băng tuyết Hàn Thiên Vũ phối hợp với Vĩnh Đông lĩnh vực tạo thành Tuyết Vũ Cực Băng Vực. Không dừng lại ở đó, kỹ năng tiếp theo Đại Hàn Vô Tuyết thi triển ra đã khiến Thái Thản bị đóng băng tại chỗ. Ngay khi một chiều đế kiếm băng cực vô song kích phát ra thì Ngưu Thiên đã kêu Hoắc Vũ Hạo dừng tay và phán Thái Thản thua cuộc. Đến đây thì cũng hết tập 61 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.